hàng lại về các bạn ạ. Đây, hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái thiết bị rất chi là quan trọng đối với các anh em điện tử. Mình đặt mua cái thiết bị này cũng gần một tháng, hàng mới từ nước ngoài về tới nơi. Chúng ta hãy cùng bắt đầu. Rồi, các bạn có biết đây là cái thiết bị gì không ạ? Thì một cái bộ thiết bị của nó thì nó sẽ gồm có một cái mạch chính này, các bạn nhìn thấy đây. Một cái mạch màu tím trông khá xinh xắn, quạt tản nhiệt. Một cái bộ cấp nguồn cho cái mạch này. Một cái màn hình hiển thị và đồng thời là cái bộ điều khiển nó sẽ nằm ở trong cái cục này luôn. Một cái can nhiệt, dây cắm, các cái đầu chuyển đổi. Đây là một cái bộ của nó nhé. Và các bạn biết cái bộ này mục đích chính của nó để làm gì hay không? Để chúng ta không bị lừa các bạn nhé. Ví dụ như cái cục pin này, đây là cục pin sạc các bạn nhé. Cái cục nhỏ nhỏ này thì nó khoảng là 1000 mAh. Còn cái cục lớn như này, đây thì nó ghi là 10.000 mAh, nó hơi khó nhìn. Thế nhưng mà cái vỏ nó ghi như vậy thì thực tế cái ruột của nó có đúng là 10.000 hay là 1.000 mAh hay không, hay là nó chỉ ghi ảo như vậy thôi. Rồi chúng ta cũng còn có thể kiểm tra các cái nguồn. Đấy, cái nguồn sạc của chúng ta xem là nó ra đúng cái công suất của nó là 5V 3A hay không. Hay là các cái bộ nguồn, ví dụ như là đây, bộ nguồn này nó ghi là cái điện áp là 12V 5A. Thế nhưng mà thực tế nó có đạt được 12V 5A hay không. Hoặc là chúng ta có thể kiểm tra các cái bình ắc quy của chúng ta. Đó, xem là cái dung lượng của nó có thực tế là ghi trên vỏ bình hay không. Và nhất là các cái nguồn tổ ong, thì các bạn mua nguồn tổ ong ấy, nó ghi rất chi là nhộm nhộm luôn. Đấy, các bạn thấy là trên nguồn tổ ong, ví dụ như là cái nguồn này nó ghi là 60V, đấy, dòng ra là 6,7A. Và mình cũng đã có một cái video trước chia sẻ cho các bạn về các cái nguồn tổ ong cái dạng thanh ấy, nó ghi một đằng nhưng mà thực tế công suất nó là một nẻo, nó rất chi là thấp so với cái giá trị mà ghi trên bộ nguồn. Do đó chúng ta sẽ cần một cái thiết bị này để chúng ta sẽ kiểm tra thực tế dung lượng của pin, công suất thực của bộ nguồn, xem là nó có đúng thực tế ghi ở trên cái vỏ của cái thiết bị đấy hay không. Và cái thiết bị đó người ta gọi đó là tải giả. Các bạn đã nghe thấy từ tải giả chưa? Thực ra cái tải giả nó là một cái thiết bị tiêu thụ điện và nó sẽ căn cứ vào cái quá trình tiêu thụ điện đấy để nó tính toán ra xem là cái nguồn cấp cho cái tải đấy công suất bao nhiêu, hoặc là đối với pin thì nó sẽ tính được ra là cái dung lượng của pin là bao nhiêu. Thì đấy chính là cái nhiệm vụ của tải giả. Thì bản thân cái tải giả ấy, thực chất của nó là một cái thiết bị tiêu thụ điện nhá, kiểu như là bóng đèn như này. Đấy, các bạn cắm cái bóng đèn này vào pin thì một thời gian pin nó hết, hoặc là vào ắc quy, đúng không? Thì một thời gian ắc quy hết thì cái đèn này nó sẽ tiêu thụ điện và nó sẽ phát ra ánh sáng, đồng thời phát ra nhiệt. Đối với cách tiêu thụ điện của cái tải giả ấy, thì nó sẽ tiêu thụ điện bằng cách là chuyển cái điện năng thành nhiệt năng. Đấy, thì đấy là cái nguyên tắc của cái tải giả như thế. Và trên thị trường thì nó sẽ có hai cái loại tải giả các bạn nhé. Một là cái tải giả dạng DC, tức là sẽ test các cái điện áp một chiều DC. Hai là tải giả dạng AC thì test các cái điện áp xoay chiều, ví dụ như là máy phát. Và nhất là đối với máy phát hay là các cái máy biến áp ấy, thì người ta sẽ hay dùng tải giả để người ta test xem cái công suất thực tế của cái máy phát đó, xem nó có đúng là theo như nhà sản xuất ghi ở trên máy phát hay không. Và đối với anh em điện tử ấy, thì chúng ta sẽ hay dùng cái tải giả dạng DC, tức là mình sẽ test các cái điện áp một chiều thôi. Tuy nhiên trên thị trường các cái bộ tải giả DC nó bán khá đắt, nó tầm 3 đến 4 triệu với cái công suất từ khoảng 150 cho đến hàng ngàn watt. Thế nhưng mà cái giá đó là nó hơi quá so với đại đa số anh em chúng ta. Và đây mình mua một cái bộ tải giả này, nó công suất một cái cục như thế này là khoảng 150W các bạn nhé. Và giá thành của nó chỉ vài trăm ngàn thôi, mình mua nó khoảng trên dưới 700 ngàn. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa, nó đầy đủ cả một cái bộ như này. Và cái điểm hay của cái tải giả này đó là các bạn có thể là mở rộng công suất được bằng cách là các bạn mua thêm các cái module. Các bạn sẽ gắn vào những cái khe đây, các bạn nhìn thấy đây, đây nó có cái lỗ này. Đấy, đây cũng có cái lỗ này, đây có lỗ này, và các bạn sẽ gắn vào đây. Đó, ví dụ như đây là cái module chính của nó này, thì các bạn sẽ gắn thêm được 3 cái module xung quanh hoặc là nhiều hơn nữa. Đấy, bởi vì mỗi một cái module nhỏ rời ngoài nó cũng lại có cái lỗ tương tự này, các bạn có thể là gắn nối tiếp lại với nhau để nó tạo thành một cái bộ công suất lớn hơn. Và nó chỉ dùng duy nhất một cái màn hình và có cái vi điều khiển ở trong cái bộ này, cái cục này, để nó sẽ điều khiển công suất.
Đấy chính là cái ưu điểm của cái bộ tải giá như thế này. Thì ở đây các bạn nhìn thấy nó sẽ dùng các cái con phét các bạn nhé. Nó là cái mã của nó là IRFP264. IRFP264 nó 4 con nó đấu cái kiểu song song lại với nhau để nó tạo thành một cái công suất lớn. Ok, bây giờ mình sẽ kết nối này. Đây, mình sẽ kết nối cái bộ điều khiển với cái bo công suất. Cái phía dưới này người ta gọi là bo công suất này, còn cái này là cái bộ điều khiển của nó này. Cái jack này chính là chúng ta sẽ cắm các cái nguồn tải vào, ví dụ như là nguồn ắc quy hay là nguồn của các cái bộ nguồn. Đấy, hoặc là các bạn có thể là dùng các cái jack cắm kiểu của điện thoại. Đây này, các bạn nhìn thấy ở đây người ta sẽ cho sẵn cho mình một cái cầu đấu này. Và cái này các bạn chỉ cần đấu ở đây thôi là ok. Jack này thì chúng ta sẽ cắm cái can nhiệt này. Thì can nhiệt này là chúng ta sẽ cài vào những cái bộ nguồn của chúng ta để chúng ta sẽ đo xem là khi mà trong quá trình mà nó xả điện ấy, nó sẽ nóng. Nếu mà nóng quá thì nó sẽ ngắt đi cho chúng ta. Nguồn các bạn sẽ cắm vào cái lỗ này nhé. Ở đây nó sẽ sử dụng cái nguồn 12V. Đó, cắm vào thì quạt nó sẽ quay khởi động và các bạn nhìn thấy màn hình nó sẽ khởi động. Rồi, thì các bạn nhìn thấy đây. Đây chính là cái màn hình chính của nó các bạn nhé. Tuy nhiên cái màn hình này mình thấy là nó hơi tối. Bây giờ mình phải tắt cái điện đi để cho các bạn nhìn nó rõ. Nó hơi tối. Nếu như mà các bạn nhìn vào ban ngày thì nó sẽ tối. Ở đây nó sẽ hiển thị một số các cái thông số khá chi tiết này. Cái dòng trên này các bạn nhìn thấy nếu như ở cái chế độ CC, đó là cái chế độ test dòng không đổi, thì nó sẽ có dòng đây, mình có thể điều chỉnh điện dòng này. Ở dưới là nó sẽ cho chúng ta là cái điện áp tải này. Đấy, khi mà chúng ta cắm tải vào thì cho điện áp này, dòng khi mà xả điện này. Rồi ở các cái phần dưới này là nó sẽ tự động nó tính cho chúng ta là gồm có công suất của cái tải mà đang trong quá trình xả là bao nhiêu watt này. Rồi điện trở, nó gọi là nội trở của tải ấy. Cái phía dưới này chính là watt giờ và ở phía dưới nữa là mAh. Thì hai cái này nó cho chúng ta biết được là cái dung lượng của cái pin hay là cái nguồn đấy. Ở phía bên tay phải này thì là cái hàng này là mục đích là nó sẽ đếm thời gian ngược và chúng ta có thể cài đặt được. Ví dụ như là chúng ta muốn xả ở trong khoảng thời gian bao nhiêu đó. Ví dụ nếu mà chúng ta đang đặt là 1 tiếng, sau 1 tiếng mà nó vẫn còn điện áp mà nó vẫn xả tiếp thì cái này nó sẽ tự ngắt cho chúng ta nhé. Có nghĩa là nó sẽ khống chế thời gian cho chúng ta. Còn cái này là cái điện áp cắt. Cái này rất chi là cần thiết trong quá trình mà chúng ta xả pin, bởi vì pin hay ắc quy nào cũng thế thôi, nó cũng sẽ phải có một cái điện áp cắt nhất định. Nếu như mà chúng ta xả nó sâu quá, nó cạn kiệt quá thì dẫn đến là nó sẽ hỏng pin hoặc hỏng ắc quy. Do đó là tùy theo cái pin hay ắc quy mà chúng ta sẽ cài đặt cái điện áp xả này cho nó phù hợp. Đấy, còn ở đây nó sẽ cho chúng ta biết cái nhiệt độ, gồm có trên bo mạch này là 1 này và cái nhiệt độ ở trong cái bộ điều khiển này. Còn cái ở đây nó cũng có một cái phần là cái nhiệt độ ở dưới này, thì cái nhiệt độ dưới này là mình cắm vào cái jack này. Đấy, đây mình sẽ cắm vào. Các bạn hiện tại là nó chưa hiển thị cái dòng nhiệt độ nhỏ nhỏ ở dưới này. Bây giờ mình cắm vào thì nó sẽ dùng cái can nhiệt này, nó sẽ lấy nhiệt độ này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Nó hiện lên rồi đấy. Đấy. Cái số này là 28 độ. Đó. 28 độ thì nó đang tương đương với cái nhiệt độ ở trong cái này. Còn cái on off này chính là cái trạng thái bật hay tắt. Bây giờ mình sẽ test cụ thể các bạn nhé. Thì để đấu nguồn vào thì các bạn lưu ý này. Cái nguồn của chúng ta, đây là nguồn dương và nguồn âm, đấu vào cái bộ nguồn công suất này. Thì hai cái cọc này các bạn sẽ đấu tắt vào với nhau nhé. Bằng cái đây, ở đây nó sẽ cho sẵn cho chúng ta một cái dây này. Đấy, nó có một cái cốt là chúng ta đấu hai cái cọc này tắt vào với nhau. Hai cọc âm cũng đấu tắt vào với nhau. Đó, ở dưới nó chỉ dẫn là âm và dương này. Đấy, thì trong đấy là dương thì gồm có dương V dương này và Y dương, tức là điện áp và dòng điện dương đấy. Thì các bạn đấu đúng theo cái hướng dẫn như thế. Đây chính là hai cái điện áp đầu vào. Các bạn có thể là cặp cái này vào cực ắc quy. Ở đây mình sẽ sử dụng cái bộ nguồn của mình đây để chúng ta sẽ test xem cái khả năng nó đo xem nó có cái độ chuẩn xác hay không các bạn nhé. Đây mình sẽ lấy hai cái cọc này là hai cái cọc của nguồn cấp vào, dương và dương này, âm và âm này. Các bạn cấp đúng nguồn đúng chiều các nhé. Rồi, bây giờ mình sẽ cấp nguồn ra. Bây giờ mình sẽ đặt ở cái điện áp 5V trước đi. Rồi cấp ra. Đấy, mình đã cấp ra rồi nhá. Thì các bạn nhìn thấy ở trên cái màn hình hiển thị đây, nó đang ghi là điện áp của tải là 4,99V. Đó. Thì trong quá trình mà điện áp nó đi từ cái nguồn cấp này, nó đi vòng qua cái dây này thì bao giờ nó cũng có một cái độ sụt áp nhất định các bạn nhé. Đó, nó khoảng 0,01V gì đấy. Và bây giờ mình chưa chạy thì là nó chưa ăn dòng.
Đấy, và tất cả các cái thông số khác như là công suất rồi dung lượng các thứ là nó chưa nhảy nhá. Và bây giờ mình sẽ để ở các chế độ CC này. Ở đây nó sẽ có 7 chế độ nhá. Các bạn nhấn giữ cái nút M này để chuyển đổi giữa các chế độ này. Đấy, chế độ CC này là dòng cố định này, CV là điện áp cố định này, CR là điện trở có lại nội trở cố định này. Rồi CP là công suất cố định này. Đấy, BRT là nội trở này. PT là sẽ tự động truy tìm cái điện áp, truy tìm cái công suất. Đấy, khi mà PT thì nó vào trong này và nó sẽ tự tìm cho chúng ta là cái công suất của cái nguồn đấy là bao nhiêu watt. Khá hay đấy. Và nó còn có một cái thông số thứ 7 là CT. Với cái CT này thì nó sẽ tìm cho chúng ta là cái điện trở của cái dây dẫn và cái dòng điện mà khi mà nó sụt áp trên cái dây dẫn đấy nó như thế nào. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ test các cái thiết bị chính, mình sẽ để ở cái CC trước các bạn nhé. Và các bạn có thể điều chỉnh cái dòng. Đấy, CC là dòng cố định đúng không ạ? Và mình đặt ở mức là 2A, sau đó mình sẽ nhấn on. Các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, đây này, đây là current này, là cái màu xanh lá này, nó nhảy lên 2A rồi đấy. Thì các bạn nhìn thấy này, tải của chúng ta này. Đấy. Đây là cũng đang thể hiện là 2A, tức là cái nguồn này nó đang phát ra cái dòng là 2A và cái tải của chúng ta đang tiêu thụ là 2A đây. Bây giờ mình sẽ tăng cái dòng lên bằng cách là các bạn nhấn nút M này để cho cái con trỏ chuột nó sẽ di đến số 2 này, mình sẽ tăng lên. Đó, di đến số 2 rồi, mình sẽ bấm nút tăng lên. Lên 3A. Thì tải của chúng ta đang ăn dòng 3A và nguồn của chúng ta cũng đang thể hiện là tải đang ăn dòng 3A. Như vậy là các bạn nhìn thấy là nó tương đối chính xác. Cái điện áp thì các bạn nhìn thấy nó đang sụt xuống là 4,8V. Bởi vì nó sẽ có cái điện áp của cái dây này các bạn nhé. Và khi mà dòng càng lớn thì cái độ sút áp nó càng cao. Đây là mình sẽ tăng đến 4A này, 5A này, 6A này, 7A này, 8A này, 9A này, 10A này. Đấy, các bạn thấy chưa? Lên đến 10A này nhá. Đây. Như vậy là các bạn thấy là cái tải của chúng ta, cái tải giả này là tương đối chính xác luôn nhá. Điện áp cấp ra của cái bộ nguồn này vẫn giữ ở mức 5V, nhưng mà do nó sụt áp của dây nên là ra cái tải giả thì cái điện áp của nó khoảng 4,37V. Nhưng dòng của nó là đang ăn 10A này. Đấy, 10A này. Công suất của nó là đang 43W. Rồi. Bây giờ mình tăng lên đến 11A đi. Cái bộ nguồn của mình ở đây là đang cung cấp ở cái dòng mắc của nó là 12A nhé. Bây giờ mình sẽ tăng lên 12A này. 12A. Rồi các bạn nhìn thấy chưa? Nó đang báo đấy, 12A lúc nãy vừa báo là CC là quá dòng rồi đấy. Quá dòng là nó ngắt rồi đấy. Các bạn nhìn thấy chưa? Quá dòng nó ngắt này. Rồi bây giờ mình thoát lại xem nào. Bây giờ mình on lại xem là nó có quá dòng hay không. CC rồi, báo dòng, quá dòng. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Nó quá dòng và nó sẽ bị sụt áp xuống dưới 3,5V là tự động nó ngắt. Đây nhé, các bạn nhìn lại này. Điện áp đang là 5V, 4,99V đúng không? Khi mà mình quá dòng cái nó sẽ sụt xuống dưới 3,5V bởi vì mình đang cài đặt là 3,5V là nó sẽ ngắt này. Đó, nó dưới 3,5V là nó ngắt. Quá dòng là cái nguồn của mình nó ngắt ra thì nó sẽ điện áp nó sẽ dưới 3,5V mà. Rồi, thì đấy là với cái chế độ mà test gọi là dòng cố định. Nóng là quạt nó sẽ tự quay nhá. Bây giờ mình chuyển sang cái chế độ là test với cái điện áp cố định nhá, CV đúng không? Bây giờ mình sẽ đặt nó lại cái điện áp, bởi vì ở đây đang là 12V thì mình sẽ đặt lên là 11V. Đấy, 11V đi và chúng ta sẽ xem. Bây giờ mình sẽ neo cái điện áp ở 11V nhé. Mặc dù là cái bộ nguồn của chúng ta đang phát ra cái điện áp 12V. Bây giờ mình sẽ neo lại này. Các bạn nhìn thấy chưa? Cái cái điện áp của chúng ta đang neo ở 11V. Đấy. Và tất nhiên là cái dòng của nó sẽ phải đẩy lên rất cao này. Các bạn nhìn thấy chưa? Đẩy lên tận 11 gần 12V, đẩy lên tận 11 12A. Đấy, mình tắt đi này. Thì cái điện áp của chúng ta nó về lại là 12V giống như cái điện áp của nguồn. Nhưng mà chúng ta đang đặt là cái điện áp là 11V thì bắt buộc là nó sẽ phải tăng dòng lên để nó giảm cái điện áp đi đúng không? Đây. Đó thì các bạn nhìn đây, 12 nó giảm đi chỉ còn 11V. Rồi, thì đấy là đối với cái chế độ là ghim điện áp. Đấy là mình test ghim điện áp. Tiếp theo mình thử test cái chế độ CR. Đấy, dòng thì cũng thế thôi. Đây là CR là nội trở của cái này.
Các bạn có thể là đặt cái nội trở bao nhiêu cũng được, để chúng ta sẽ test với cái nội trở cố định như thế. Ví dụ mình đang test với cái nội trở là 1.11 ohm, mình sẽ xem. Đây này, cái nội trở này là nó sẽ ghim lại, nó sẽ giữ nguyên cái nội trở này. Thì như lúc này nó sẽ điều chỉnh là dòng điện nó thay đổi cho nó phù hợp. Và cái nội trở này nó sẽ tỷ lệ với dòng điện nhé. Nếu như mà cái nội trở này càng thấp thì nó sẽ đẩy lên dòng càng cao. Nếu như nội trở càng cao thì nó sẽ đẩy dòng càng thấp. Bây giờ mình tăng cái nội trở lên 2 ohm thì các bạn nhìn xem là cái dòng nó có giảm xuống 10 ampere không nhá. 2 ohm này. Đấy các bạn nhìn thấy chưa? Nó giảm xuống còn có 5 ampere này. 3 ohm này. Đấy. Như vậy nó sẽ tự động nó sẽ điều chỉnh cho ta. Rồi, bây giờ mình sẽ test sang cái chế độ nào đây? CP chính là cái ghim công suất các bạn nhé. Ghim cái công suất của chúng ta. Ví dụ như là các cái bộ nguồn của chúng ta nó ghi cái công suất là khoảng bao nhiêu watt chẳng hạn, thì mình sẽ thử test xem là cái bộ nguồn này xem nó có đúng là cái công suất đấy hay không. Thì bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem nào. Đây, vẫn là để cái điện áp là 12V. Chúng ta sẽ nhấn on này. 150W thì bộ nguồn này không tải nổi. Đấy, nó báo này. Đấy, là nó quá tải của nó là nó sẽ tự ngắt. Đây các bạn thấy là cái bộ nguồn này đang cấp cho chúng ta là điện áp 12 và dòng 12A thì nó rơi vào công suất khoảng 144W. Mà đây mình đặt là 150W thì nó quá tải của nó rồi. Thì bây giờ mình sẽ giảm nó đi xem nào, 130W đi. Rồi. Đấy, có vẻ như ổn đấy. Thì các bạn nhìn thấy này, khi mà chúng ta để đến 130W thì gần như là cái nguồn này nó phải phát ra tối đa công suất của nó, đó là cái điện áp 12V này. Đấy, ăn dòng này, gần như là 12A luôn. Đấy. Bây giờ mình có thể là tăng lên này, 131W này. 132 này. 133 này. 134 này. Đấy, 134 thì là đã quá công suất của nó thì nó sẽ giảm cái điện áp, và tất nhiên là khi mà giảm điện áp thì cái bộ tẩy giả này nó sẽ tự ngắt. Đó thì cái này các bạn thấy nó cực kỳ hay đúng không ạ? Thì để test cái dung lượng của một cục pin mà nó có cái chuẩn dạng cắm USB này. Đấy, ở đây thì các bạn sẽ lắp thêm cái phụ kiện đây, cái mạch và phụ kiện đây, các bạn sẽ lắp vào đây. Ở đây nó sẽ dùng các cái chuẩn mini USB này, micro USB và Type-C. Ở đây mình sẽ dùng cái cục pin này là cục pin 10.000 mAh. Thì các bạn nhìn thấy là nó sáng trưng và mình cũng vừa mới sạc đầy nhé. Và mình sẽ test xem là cái dung lượng nó có đạt được 10.000 mAh không. Ở đây mình sẽ dùng cái cổng là micro USB. Chúng ta sẽ cắm vào đây. Và khi cắm vào thì ở đây các bạn sẽ nhìn thấy có một cái đèn. Đấy, cái đèn này mà nó báo xanh thì chứng tỏ là chúng ta đang cấp nguồn đúng chiều vào cái bo mạch này. Còn nếu mà nó không sáng thì là chúng ta đang cấp ngược chiều và chúng ta cần phải cấp lại. Rồi thì các bạn nhìn thấy ở đây nó đang hiển thị là cái điện áp của tải, tức là pin ra ấy là 5V. Thì đúng rồi, thì bởi vì cái cục pin này nó sạc ra là 5V rồi. Bây giờ mình sẽ test với cái dòng nhỏ thôi, bởi vì cái pin này nó chỉ xả ra được cái dòng theo như sản xuất là được 2A. Mình vẫn sẽ đặt cái dòng 20A và sẽ xả cái chế độ đó là cái chế độ dòng không đổi. Rồi mình đặt cái điện áp là 3,5V để nó ngắt. Và đây mình sẽ reset lại hết cái thông số này để tính lại. Ok, nó quay về không hết rồi. Và bây giờ mình sẽ enter. Đây mình đang bật nhá, các bạn nhìn thấy chưa? Pin đã sáng, là đang cấp điện ra này. Ồ, trời ơi. Nó tụt xuống còn có 3,6V này, 2A này. Cái đầu ra sao lại tụt xuống thấp thế nhỉ? Pin này mà đầu ra sao lại tụt xuống có 3,6V thế nhỉ? Đây mình thử dùng cái đồng hồ này mình đo cái điện áp này. Rồi, các bạn thấy đầu ra của pin này nó được có 3,6A, 3,6V thôi. Như vậy là xả với cái dòng 2A thì xả mạnh quá nhỉ. Mình giảm xuống đi xem nào. 5V. Đây, xả với dòng 1A đi thì nó tụt xuống còn 4,2V. 2A. Ồ. Như vậy là cái pin này của mình khá kém rồi các bạn ạ. Thực tế là mình cũng dùng cái pin này là cũng được gần 2 năm rồi. Nó kém quá rồi. Như vậy là với cái bộ này thì các bạn sẽ biết được rằng là cái cục pin hay là cái bộ nguồn của mình xem là nó có đúng cái thông số ghi thực tế ở trên cái cục pin đấy hay không.
Nói chung là với cái bộ tải giả này thì mình thấy khá ok trong cái tầm giá nhé. Nó có một số các cái tính năng hay ho nữa. Nếu mà nhiều bạn quan tâm thì các bạn hãy comment ở phía dưới là tôi quan tâm, nhiều bạn quan tâm, mình sẽ làm một cái video hướng dẫn chi tiết về cách sử dụng cái bộ tải giả này nhé. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thấy video hay, hãy nhớ ủng hộ kênh của mình bằng cách là nhấn chuông, đăng ký, like, chia sẻ để nhận được nhiều các video mới hơn. Cảm ơn các bạn.